Chỉ cần là ở nơi nào có con người thì ở nơi đó ắt có phân tranh. Võ lâm là một nơi mà những con người sống trong giang hồ liên tục đấu đá phân tranh không ngơi không nghỉ. Hòa thượng và Nico cũng là con người nên khó tránh khỏi thói đời hư hỏng đó. Tình hình giang hồ còn ngày càng nghiêm trọng hơn sau cuộc quyết chiến của Phong Vân. Không ít môn phái mới được lập nên, họ liên tục chém giết lẫn nhau tranh giành địa bàn ảnh hưởng, việc tranh đoạt không phân biệt hạng người nào dù đó có là tăng ni Phật tử. Nhưng các tăng ni không phải là phe yếu thế vì trong số họ cũng có không ít là cao thủ. Để tự bảo vệ mình thì 6 tự 18 am đã cùng nhau lập nên một tổ chức Phật giáo lớn mạnh gọi là Tăng Ni Đồng Minh Hội. Để dễ điều hành cứ mỗi kỳ 4 năm các tự sẽ đề cử một người ra xuất chiến. Ai nắm được lục thần sẽ có thể hiệu lệnh 6 tự 18 am còn lại. Quyền lực của người đứng đầu là rất lớn nên không ít người giang hồ trực chờ dòm ngó. Đáng tiếc đã 2 kỳ liên tiếp chức vị này đều nằm trong tay Tâm Minh Đại Sư đức cao vọng trọng. Nhưng giờ đây Tâm Minh Đại Sư đã chết, ngôi báu mà người giang hồ thèm nhỏ dãi này rồi sẽ rơi vào tay của ai? Ai sẽ là minh chủ Tăng Ni Đồng Minh kỳ thù lần này? Lại nói về chuyện cái chết của Tâm Minh Đại Sư, thì ra nó có liên quan đến Từ Giác Đại Sư. Sự thể bại lộ, Từ Giác vội bỏ chạy, ông ta lao về phía Long Nhi, vị trí vây hãm mà ông ta đánh giá là yếu nhất để mở đường. Long Nhi không chịu làm kẻ yếu cho người ta coi thường nên lúc kình chiêu của Từ Giác Lâm môn đột nhiên thi triển Thủy Na Di tránh được hiểm trước. Cọng cỏ trong tay Long Nhi lúc này giống như thanh nhuyễn kiếm quấn quanh lấy tay của Từ Giác, tay trường bị khóa nhưng còn tay kia nên Từ Giác lập tức tung thêm một trường hòng giải vây. Long Nhi ngả người ra sau tránh né, chân thì đạp thẳng vào chân trụ của Từ Giác khiến chiêu số của ông ta không những đánh trật mà Long Nhi còn mượn được lực để rời ra xa. Ta tuy nhỏ nhưng không dễ để bị bắt nạt đâu. Vừa lui ra Long Nhi vừa kéo mạnh cọng cỏ trong tay làm cánh tay của Từ Giác rách toạc ra đau đớn. Chỉ vì một khắc coi thường và chọn sai đối thủ mà giờ đây Từ Giác đã lâm vào thế không còn đường lui. Thủy Na Di ta bí mật tu luyện bao năm sao Long huynh đệ lại biết sử dụng được nhỉ? Nhất Yêu tỏ ra chấn kinh khó hiểu khi thấy Long Nhi sử dụng thành thạo tuyệt kỹ của mình. Cậu ta tự biết công lực của mình không bằng Từ Giác nên tránh đối đầu trực tiếp thật là hay lắm. Hoài không thấy Long Nhi xử lý thông minh cũng lấy làm cảm mến. Thật không ngờ cỏ mềm như thế lại có thể phát huy oai lực mạnh mẽ như kiếm cương trực. Long Nhi vừa bật tôm đứng dậy thì đã cảm thấy có một áp lực cực lớn đè xuống mình. Hảo tiểu tử, bây giờ ta sẽ cho mi biết mùi của đại bi thủ thực sự. Phần vì bị dồn bức, phần vì mất mặt bị con nít đánh, Từ Giác dồn hết nộ khí đánh ra bi tiên mẫn nhân. Đây là chiêu số trong đại bi thủ với 10 thành công lực của ông ta. Trường lực hùng hậu quá mình khó lòng dịch chuyển. Tu vị của Từ Giác không cao nhưng so với con nghé Long Nhi thì như cha với con. Khí kình của trường này áp xuống làm cho Long Nhi không thể cựa quậy, chỉ còn biết đứng đó chịu trận. Từ Giác muốn đem công lực toàn thân áp đảo cậu bé này, đứng giết hại cậu ta. Nhất Yêu thấy Long Nhi rơi vào hiểm cảnh lo lắng lao tới, nhưng có một thứ còn nhanh hơn Thủy Na Di của ông ta, đó là thiên tội. Thì ra Hoài không đã quăng thiên tội ra cản lấy trường thế như sấm của Từ Giác, chạm tay cản chiêu thiên tội còn bất ngược lên đánh thẳng vào mặt của Từ Giác khiến y xây sầm mặt mày. Chưa hết, Hoài không còn dùng khí ngự đào áp chế xoay gấp quay Từ Giác ở trên không như quay dế. Anh ta ngự lại thiên tội, còn Từ Giác lúc này thân bất do kỳ bị hất văng lên không trung. Nhất Yêu đại sư, tên phản đồ này giao lại cho ông xử lý. Được, nói rồi Nhất Yêu triển thân lao tới chỗ của Từ Giác. Hoài không đa tạ huynh đài đã ra tay tương cứu. Tư chất luyện võ của cậu rất tốt, tôi không muốn mất đi một đối thủ trong tương lai như cậu. Chỗ yếu của mình là không đủ công lực, sau này mình sẽ tập trung rèn luyện nội lực mới được. Từ Giác lúc này như bao cát rớt xuống mái của tháp chuông. Thân hình béo tốt của ông ta làm mái tháp chuông không chịu nổi, thân hình lập tức bị lọt rơi xuống dưới. Lúc này Nhất Yêu đại sư đã có mặt ở bên dưới đón lõng. Ông ta dùng thân cây gõ chuông khống chế áp Từ Giác bị ép vào chiếc chuông của tự. Ai đã xúi giục đệ làm như vậy, nói mau. Sư huynh nếu nói ra thì đệ sẽ chết mất. Đệ biết là đệ đã gây ra lỗi lầm lớn nhưng huynh không để đệ phải chết đâu. Cùng lắm chỉ bị phạt tịnh tu 10 năm. Ngươi gian manh lắm nhưng ta sẽ có cách khiến mi phải khai ra ai là kẻ chủ mưu. Huynh muốn làm gì? Đệ đâu có ngờ ta lại dùng cách này phải không? Huynh mau mở khóa ra, đệ chịu hết nổi rồi. Đệ dám khi sư diệt tổ thì đây là hình phạt mà đệ phải gánh chịu. Nếu đệ chịu nói ra ai là kẻ chủ mưu, huynh sẽ mở khóa ra cho đệ. Ta phải đi nhà xí giải quyết việc gấp, đệ hãy ở đó mà suy nghĩ đi. Nhất Yêu vừa đóng cửa đi ra thì có một bóng người xuất hiện phía bên trên mái nhà. Thân pháp người này nhẹ nhàng không có tiếng động khiến Nhất Yêu không hề hay biết. Long huynh đệ, tôi đang muốn đi tìm cậu đây. Lúc cậu giao đấu với Từ Giác, bộ pháp mà cậu sử dụng trông rất quen. Nó là của môn phái nào vậy? Bộ pháp nào cơ? Tôi chỉ học lóm bộ pháp lúc ông dùng để tránh né Hoài không thôi. Thủy Na Di của ta biến hóa vô lường, thiên hạ vô địch, sao cậu có thể bắt chước nhanh như vậy được? Nghe Long Nhi nói vậy Nhất Yêu kinh ngạc vô cùng. Long huynh đệ, cậu đừng có gạt tôi nữa.
tôi đâu cần phải nói dối làm gì chứ. Trong lúc hai người nói chuyện thì người lạ mặt đột nhập đã bắt đầu hành động, dáng vẻ của người này dường như là của Tây Linh Tiếu Phật. Từ giác thân phận ngươi đã bị lộ, chẳng còn giá trị lợi dụng nữa rồi. Ông ta đánh một chưởng xuống mái làm những viên ngói rớt xuống. Những viên ngói này rơi trúng chỗ mà Từ giác đang thụ án. Nghe có tiếng động lạ, Nhất Yêu biết chuyện không ổn lập tức chạy vào, bên trong có tiếng động. Từ giác, nhưng khi bước vào thì Từ giác đã bị đoạt mạng miễn cứu, là có kẻ đến giết người diệt khẩu. Thoáng thấy bóng người, Nhất Yêu lập tức phá cửa sổ đuổi theo. Đứng lại, tên hung thủ kia, ngươi chạy đi đâu? Ra đến ngoài sân thì Long Nhi cũng đã phóng đến. Nhất Yêu, để tôi giúp ông bao vây phải trái. Được. Nhất Yêu vừa nhảy lên mái đã thấy Tây Linh Tiếu Phật. Ông ta liền sử chiêu chó con đào đất, dùng hai chân hất liên tục các viên ngói về phía Tây Linh Tiếu Phật. Tây Linh Tiếu Phật buộc lòng phải quay người lại đón đỡ. Chỉ chậm một nhịp thì lúc này Long Nhi đã rượt tới nơi. Búng người một cái, Long Nhi đã dùng đoàn kiếm tấn công ông ta. Hãy xem chiêu này. Bất ngờ nhưng không loạn, Tây Linh Tiếu Phật giật người lại tránh được đòn tấn công của Long Nhi. Hào tiểu tử, không ngờ kiếm của nó lại kinh người như vậy. Tiểu tử túi ở đâu ra đây pha đám. Chửi rồi, Tây Linh Tiếu Phật lập tức xuất chưởng đáp lễ. Long Nhi thật sự là chưa có nhiều kinh nghiệm chiến đấu, lần nào cũng bị đối thủ đưa vào hiểm cảnh mất mạng đến nơi. Không cần phải sợ, có ta ở đây rồi. Trong lúc ngàn cân treo sợ bún thì Nhất Yêu đại sư đã đến kịp thời, dùng thiết đầu công giải cứu cho Long Nhi. Đòn này không hiểm nhưng bất ngờ khiến Tây Linh Tiếu Phật bị hất văng ra xa, nhưng bỗng có một quả cầu lửa bay đến, quả cầu này nhắm thẳng tấn công Nhất Yêu đại sư. Đây là cái gì vậy? Nhất Yêu mau tránh ra. Hai người thấy quả cầu lửa này không biết chuyện gì, trong lúc nguy cấp chỉ kịp lộn người lên né tránh. Ôi, hỏa kình ở đâu ra, đáng sợ quá. Xin chủ công tha tội, tên đầu chọc này là Nhất Yêu đại sư, hắn ta là sư huynh của Từ giác. Ô, lại thêm một tên đồng đảng nữa. Long Nhi và Nhất Yêu lúc này mới có thể định thân nhìn lại thì thấy Tiếu Phật đang quỳ trước một người đeo mặt nạ. Ngươi là người kế tục Tâm Minh thay Ma Đà Lan Nhược này xuất chiến ư? Lời nói phát ra phía sau lưng làm Nhất Yêu giật thót mình, vì chưa kịp chớp mắt kẻ lạ mặt này đã đứng ngay sau lưng của ông ta. Đúng vậy, nhất định nhà ngươi chính là kẻ chủ mưu sát hại sư phụ của ta. Chức minh chủ lần này ta quyết chí phải lấy rồi. Quyết chí lấy ư? Ngươi không có đủ tư cách. Nhất Yêu cố gắng quay người lại để đối diện kẻ ngông cuồng này nhưng không cách nào vì y quá nhanh. Ông ta quay người kiểu gì hắn cũng luôn di chuyển để đứng sau lưng. Quái vật phun lửa, mau ra đây. Bị trêu đùa, Nhất Yêu nổi quạo bực bội la hét. Kẻ dám ngăn cản ta đều phải chết. Dọa ta à? Không dễ vậy đâu. Được, người đã cứng đầu khó bảo như Tâm Minh thì kết cục cũng sẽ y như hắn. Người đeo mặt nạ thổ kình đầy tay như đao chém xuống đầu của Nhất Yêu. Cẩn thận, đứng từ xa quan sát. Long Nhi hoảng hốt la lớn. Đừng lo, ta tránh được. Dùng mình một cái, không hiểu là do tu vị của Thủy Na Di quán tuyệt hay do trời độ mà Nhất Yêu đã tránh được đòn này rồi còn chạy thoát ra xa. Tên này lợi hại lắm nhưng thân pháp của ta cũng cầm cự được, không đến nỗi bị bắt nạt. Nghe Nhất Yêu nói vậy, Long Nhi liền nhanh chân chạy đi gọi hội. Chật, xem ra công phu của ngươi cũng chỉ có thế thôi. Hừ, ngoài Tâm Minh đại sư ra trong tự này lại còn có cao thủ thâm tàng bất lộ như vậy sao? Quá khen rồi, cao thủ đa số đều thâm tàng bất lộ. Ta thật lòng khuyên ngươi hãy trở về tổ tu luyện thêm 10 năm nữa rồi quay lại đây tìm ta. Mong sao kéo dài thời gian cho hoài không đến kịp. Miệng thì nói cứng như vậy nhưng trong lòng Nhất Yêu đang thấp thỏm đếm thời gian. Bây giờ ta biết vẫn chưa có muộn. Vừa nói, người đeo mặt nạ vừa đặt tay lên chiếc bàn đá rồi thổ kình. Chiếc bàn đá đã trở nên đỏ hồng. Nhìn thủ pháp của người lạ mặt, Nhất Yêu kinh khiếp vô cùng. Nhất Yêu, ông hãy nếm thử công phu huyết hỏa tà canh của ta đi. Vừa nói, người đeo mặt nạ cũng đồng thời hất tay khiến chiếc bàn đá quán đầy lửa đỏ nổ tung. Lại là hỏa long ư? Đúng vậy, đây chính là hỏa long trung nhật trong huyết hỏa tà canh. Đá và lửa lúc này như một con rồng hung hãn lao vào Nhất Yêu. Bần tăng vốn từ bi vi hoài không muốn đánh bại nhà ngươi, chạy là thượng sách, biết không cách gì đỡ được. Nhất Yêu vội vã tẩu ngay. Ôi, nguy hiểm quá. Huyết hỏa tà canh ngụy dị nhức người nhưng Nhất Yêu toàn lực thi triển bản lĩnh Thủy Na Di nên cũng không nguy hiểm đến tính mạng. Cái tên Nhất Yêu khù khờ này không ngờ lại có thân pháp cao thâm tuyệt diệu như vậy. Chưởng kình va vào bức tường sau lưng Nhất Yêu phát ra tiếng nổ lớn khiến khói bụi bay bắn mịt mùng. Người chẳng làm dụng một sợi lông chân của ta được đâu. Tên kia nhà ngươi còn có công phu gì thì cứ đem ra hết đi. Nhất Yêu la lớn nhằm hù dọa kẻ lạ mặt, nhưng khói bụi tan đi. Nhất Yêu nhìn quanh mà không còn thấy ai. Chả lẽ là hắn đi rồi? Bỗng có một bàn tay đặt lên vai ông ta làm tim muốn rớt ra ngoài. Ông ta vội vã lui ra sau. Nhất Yêu, là đã xảy ra chuyện gì vậy? Hoài không huynh đến rồi. Vừa rồi ta đã gặp tên hung thủ đã giết hại sư phụ ta. Hắn ta chỉ sử một chiêu mà đã làm chỗ này sụp đổ rồi. Chỉ với một chiêu mà đã phá hoại như vậy, hòa kình tà dị quá. Ngươi biết hắn sao? Phải,
hắn ta đã khống chế và thâu tóm một số môn phái ở phương Bắc. Tôi nhận thấy dã tâm của tên này rất lớn. Cái tên Nhất Yêu đó tránh được hỏa long truy nhật của chủ công chỉ là may mắn mà thôi. Không đâu, nhà ngươi đừng có mà coi thường hắn. Tuy hắn giả ngây giả dại nhưng bộ pháp thì cực kỳ linh diệu. Đối phó với Nhất Yêu đã khó khăn như vậy, nay lại còn thêm con Kỳ Đà Hoài không nhúng tay thối của y vô, làm cho chuyện này càng lúc càng phức tạp. Chủ công, Tâm Minh đại sư và Từ Giác liên tiếp bị hại, tên Nhất Yêu chắc sẽ đem chuyện này đi rêu rao khắp nơi, cơ hội giành lấy ngai minh chủ đồng minh hội của chúng ta càng lúc càng mong manh. Ta biết, với công lực của ngươi thì chẳng thể nào mà hạ được Nhất Yêu, việc cần làm lúc này là trong vòng một ngày phải tìm ra một cao thủ Phật môn thay mặt Tây lĩnh tử của ngươi xuất chiến, chỉ như vậy mới có hy vọng giành được ngôi vị minh chủ. Vấn đề là cao thủ đó có khả năng đánh bại được Nhất Yêu hay không? Có, thưa chủ công, người đó chính là sư phụ của tôi, có tên Chiêm Như Lai. Trong lúc người đeo mặt nạ lo lắng toan tính thì Tây Linh Tiếu Phật liền tiến cử sư phụ của y. Sư phụ của tôi sống ẩn giật nhiều năm tu luyện, chứ nếu không thì Tâm Minh sao có thể ngồi ở ghế minh chủ tới 2 nhiệm kỳ liên tục được. Được, vậy hãy dẫn ta đi gặp ông ấy, nhưng sư phụ tôi không chịu giúp ông đâu. Nghe lời này của Tây Linh Tiếu Phật, người đeo mặt nạ bực bội vung tay ra. Ngươi dám đánh giá thấp ta sao? Trong mắt của ta chẳng có chuyện gì là khó cả. Ý của tôi không phải như vậy, mong chủ công đừng hiểu lầm. Tây Linh Tiếu Phật sợ đến bậy cả da quần, vì nếu bây giờ bàn tay này chỉ siết nhẹ thì hắn lập tức tiêu đời. Dù cho có là Phật hay Như Lai nhưng đã là con người thì vẫn còn sự mặc cả. Tên quái vật đó đã giết sư phụ của ta không thể để cho hắn chiếm được ngôi vị minh chủ. Tên này lợi hại như vậy thật rất khó đối phó. Hoài không, ngươi võ công tài giỏi, tôi không phải là người trong Phật môn nên không can thiệp. Nhất Yêu vừa mở miệng tính nhờ cậy thì Hoài không đã vội thoái thác ngay. Thực ra chuyện này cũng có liên quan tới ngươi. Câu nói này của Nhất Yêu khiến Hoài không phải quay xe ngay. Sao cơ? Ồ đúng rồi, mà không phải lần này ngươi mò mặt đến đây là để tìm người dùng kiếm đen sao? Mục đích của Hoài không cũng giống như mình khi đến đây. Nhất Yêu không hề biết rằng Long Nhi cũng vì tìm người mà tới nơi này. Tuy sư phụ đã chết nhưng người dùng kiếm đen ấy ta đây đã từng có gặp qua. Nghe đến đây Hoài không vẻ mặt như mới trúng lô xiên ba. Đó là chuyện của 12 năm về trước. Năm đó là một năm mà Thần Châu gặp nhiều tai ương nhất. 12 năm trước ư? Chẳng phải cũng là năm mà bộ kinh mất tích sao? Trên trời cuồng phong vũ bão sấm chớp vang rền cả ngày cả đêm. Một đêm nọ ta chẳng thể nào ngủ được nên đi lang thang. Đang đi thì ta bỗng nghe một tràng âm thanh chói tai. Ha ha ha, khí thế lâm đa. Nhìn về phía phát ra tiếng động, ta đã thấy một người trên tay cầm một thanh kiếm màu đen. Thân hình ông ta thì vạm vỡ như thiên thần, bước đi khập khiễng khó khăn, hình như là đang bị thương. Lúc đó bên cạnh chính là Tâm Minh đại sư đang dìu đỡ cho y. Tâm Minh đại sư, tôi một đời gieo sát nghiệp nặng nề, dù có chết cũng không tẩy rửa được. Ông cớ sao lại nhiều chuyện cứu tôi làm gì? To be continued.